Hello xin anh em. Chào mừng anh em đến với cả FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đấy. Như em biết là vào thứ năm tuần này chúng ta sẽ có thêm một cái phần sự kiện mới có tên là La Liga Fan. Và tối hôm qua thì EA cũng đã có buổi livestream giới thiệu sơ qua về cách chơi của cái phần sự kiện này. Và đặc biệt là trong cái buổi livestream hôm qua chúng ta cũng đã có thêm hai cái mã code mới để anh em có thể đổi thử nhận quà. Vậy thì tất cả những cái thông tin đấy là gì thì anh em hãy bắt đầu video cùng Gà nhé. Và trước khi bắt đầu video này, anh em ủng hộ Gà, bác trẻ cho Gà một like, một đăng ký kênh. Và anh em nào có nhu cầu nạp Star Pass hoặc là FC Point thì có thể liên hệ Gà để được hỗ trợ nạp nhé. Ok, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Ok, và đầu tiên chúng ta sẽ cùng đến với cái thông tin mà được anh em quan tâm nhất, đấy chính là cái mã code trong cái buổi livestream hôm qua của EA. Như thường lệ chúng ta cũng đã có thêm hai cái mã code mới để anh em có thể đổi thử nhận quà. Đầu tiên sẽ là cái mã code liên quan đến 31 La Liga. Và mã code thứ hai sẽ là Regalo La Liga. Và để có thể đổi được hai cái mã code này thì anh em sẽ truy cập vào trang là redeem.fcm.com. Thông tin về cái mã code cũng như là đường dẫn thì mình sẽ để dưới phần comment cũng như là phần mô tả để anh em có thể dễ dàng copy cũng như là anh em có thể đổi được cái phần quà. Ok, vậy thì anh em sẽ cùng mình đi thử xem liệu hai cái mã code này còn đổi được hay không và có nhận được phần quà nào hay không anh em nhé. Đầu tiên thì anh em sẽ truy cập vào trang là redeem.fcm.com. Tại đây thì anh em sẽ phải đăng nhập tài khoản EA của anh em, chúng ta mới có thể đổi được hai cái mã code này. Và sau khi đăng nhập xong thì anh em sẽ cùng mình lần lượt đi đổi từng mã code một. Đầu tiên sẽ là cái mã code liên quan đến 31 La Liga. Cái phần này thì mình sẽ copy luôn, anh em cũng có thể copy luôn thông qua cái thông tin mình để dưới cái phần mô tả anh em nhé. Ok, mình sẽ dán vào đây. Tiếp theo thì sẽ chọn là tôi không phải là người máy. Tiếp theo thì sẽ bấm vào cái nút đổi này. Ok, sau khi xong thì chúng ta cũng đã đổi được thành công cái mã code đầu tiên. Tiếp theo thì mình sẽ thử luôn cái mã thứ hai liên quan đến là Regalo La Liga. Cái tiếng này hình như là tiếng của Brazil thì phải. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ cùng đổi cái mã code thứ hai. Tương tự, không phải người máy, tương tự sẽ bấm phần đổi. Và anh em có thể thấy là mình đã đổi thành công hai cái mã code. Cái phần này thì anh em nên đổi sớm, tại vì là thông thường những cái mã code thì chúng ta sẽ chỉ có thời hạn trong vòng 1 ngày thôi anh em ạ. Tiếp theo thì anh em sẽ cùng mình đi vào trong game này. Anh em sẽ tiến đến cái phần ở góc trên bên phải này. Tại phần hòm thư này thì mình cũng đã có hai cái phần thưởng và anh em sẽ cùng mình nhận từng gói một nhé. Đầu tiên sẽ là liên quan đến cái phần là 31 La Liga. Ok, hy vọng sẽ có hầm. Ui, không có hầm anh em ạ. Nhận được 100.000 xu. Ngoài ra nhận được thêm con hàng là Pele. Cũng là Pele nhưng mà là Abedi Pele. Ngoài ra nhận được thêm một vài cầu thủ khác. Tiếp theo sẽ là cái mã code thứ hai liên quan đến cái mã code là Regado gì đó. Ok, sẽ là cái phần thứ hai. Ui, có hầm, may quá anh em ạ. Đây sẽ là thẻ cầu thủ Brazil. RB à? Ui, con hàng Carlos Alberto, một thẻ cầu thủ 93. Nói chung là cũng không quá ngon, nhưng mà dù sao thì có hầm nó cũng khá là hào hứng rồi. Ok, và liệu anh em đã đổi được cái mã code này chưa và nhận được con hàng nào ngon chất lượng hay không thì ông chia sẻ tới phần comment nhé. Ok, và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến với thông tin về cái phần sự kiện La Liga, một cái phần sự kiện mà sẽ ra mắt vào ngày mai. Ở đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng điểm qua một vài thẻ cầu thủ nổi bật sẽ xuất hiện trong cái phần sự kiện này. Chúng ta sẽ có thể kể đến con hàng Iker Casillas, một thẻ cầu thủ đá vị trí GK và sẽ có OVL 107 này. Tiếp theo sẽ là con hàng Xavi, một thẻ cầu thủ đá vị trí CM, tương tự cũng sẽ là một thẻ 107. Ngoài ra có thêm cầu thủ là Hugo Sanchez, chúng ta có thêm con hàng Luis Figo, hai thẻ cầu thủ này đều có OVL 106. Tiếp theo thì liên quan đến các thẻ cầu thủ khác, chúng ta sẽ có thể kể đến con hàng như con hàng Griezmann, một thẻ cầu thủ đá vị trí ST có OVL 107. Tiếp theo sẽ là cầu thủ Luka Modric, chúng ta có Rafinha, có thêm Nico Williams. Ngoài ra có thêm thẻ cầu thủ là Lo Celso, chúng ta có thêm cầu thủ là Danny Blin. Tuy nhiên thì nhìn sơ qua thì mình không thấy có sự góp mặt của anh Long trong danh sách các cầu thủ này. Thực ra thì con hàng đấy là một cầu thủ mà anh em mong chờ cũng chờ đợi khá là nhiều, nhưng mà rất tiếc là sẽ không xuất hiện trong cái phần sự kiện sắp tới là sự kiện La Liga. Và ngoài ra thì liên quan đến các cầu thủ trong cái tuần thứ hai của sự kiện Neon, chúng ta cũng sẽ có thêm các con hàng góp mặt để anh em có thể săn đón. Cụ thể thì trong cái tuần thứ hai này chúng ta sẽ có thêm cầu thủ là Natale, một thẻ cầu thủ đá vị trí CM và có OVL 107. Với con hàng này thì anh em sẽ cần là 800 cái điểm mạnh Neon. Tiếp theo sẽ là cầu thủ Kvaratskhelia, một con hàng mà mình đánh giá là cũng khá là ngon ở vị trí ST khi mà con hàng này có tốc độ dứt điểm cũng khá là tốt và đặc biệt là con hàng này sẽ có 155, anh em sẽ cần là 1000 cái điểm mạnh. Tiếp theo sẽ là các cầu thủ khác như con hàng Hagi này, chúng ta có Closer, có thêm Nathan Ake và ngoài ra thì
Phần dưới này chúng ta sẽ có thêm 2 con hàng mà mình đánh giá là cực kỳ ngon trong cái tuần thứ hai này, chính là cầu thủ Petr Cech, một thẻ cầu thủ đá vị trí GK. Và với con hàng này thì anh em sẽ cần là 1000 cái điểm mảnh, tương tự sẽ là cầu thủ Kyle Walker, một con hàng mà được đánh giá là ngon nhất ở vị trí RB, và là một thẻ cầu thủ 1/7, và tương tự thôi, con hàng này anh em sẽ cần là 1000 cái điểm mảnh. Và ngoài ra sẽ có thêm các cầu thủ khác như con hàng Guendouzi này, chúng ta có Diallo, một thẻ cầu thủ của MU, anh em cũng có thể săn đón với những em là fan của MU. Ok, và anh em mong chờ thẻ cầu thủ nào sẽ xuất hiện trong cái bản cập nhật vào thứ 5 tuần này thì hãy cùng chia sẻ tới phần comment nhé. Ok, và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến cách chơi của cái phần sự kiện La Liga. Nói chung là cái phần sự kiện này là một cái phần sự kiện phụ nên là cách chơi nó cũng khá là đơn giản. Đầu tiên thì cái phần sự kiện này thì sẽ có tổng cộng là 3 chap. Chúng ta sẽ có cái phần intro này, có phần là follow La Liga và có thêm cái phần là La Liga Hall of Fame. Đầu tiên là trong cái phần intro đi. Intro thì sẽ là cái phần giới thiệu về cái phần sự kiện này. Cụ thể thì chúng ta sẽ có tổng cộng là 5 tuần 35 ngày liên quan đến cái phần sự kiện này. Và anh em sẽ phải hoàn thành nhiệm vụ từng tuần để có thể nhận được thêm những cái điểm liên quan đến cái điểm là La Liga Point, cũng như là những cái điểm liên quan đến cái điểm là Pass Point. Ở trong tuần đầu tiên thì anh em sẽ phải hoàn thành các phần trận đấu với các câu lạc bộ như là Real Madrid này, chúng ta có thêm phần là Osasuna, có thêm là Leganes, ngoài ra có thêm là Valladolid. Thì sau khi anh em chơi các phần trận đấu này xong, anh em sẽ nhận được thêm những cái điểm liên quan đến cái logo của câu lạc bộ, cũng như là nhận được thêm những cái điểm liên quan đến cái điểm là La Liga Point. Thì trong xuyên suốt 5 tuần thì có lẽ là anh em sẽ nhận được hết tất cả những cái logo của từ câu lạc bộ trong cái giải La Liga. Và ngoài ra thì ở phần bên cạnh chúng ta sẽ có thêm cái phần là Weekly Quest, tức là cái phần nhiệm vụ hàng tuần để anh em có thể hoàn thành. Và sau khi hoàn thành xong thì anh em sẽ nhận được thêm những cái điểm liên quan đến cái điểm La Liga Point, cũng như nhận được thêm những cái điểm La Liga Pass Point để mở được cái phần Star Pass trong cái phần sự kiện này. Và ngoài ra thì anh em có thể dùng những cái điểm La Liga Point để mở cái phần là Exchange Reward ở bên này. Tuy nhiên cái phần này thì không ngon đâu, do đó thì cái phần này cũng chỉ là một cái phần mở ra để mà anh em có thể đổi thôi, anh em không nên đổi trong cái phần này. Và chúng ta sẽ cùng điểm qua cái phần là Star Pass của cái phần sự kiện La Liga. Trong cái phần này thì anh em sẽ có thể nhận được cầu thủ chính là con hàng Ferran Torres, một thẻ cầu thủ 1/5. Tuy nhiên thì cái phần này EA cung cấp để nhìn cho nó màu mè thôi, tại vì cái phiên bản này cũng là cái phiên bản màu đỏ, tức là cũng đã được đánh nháp lên, do đó thì con hàng này sẽ có cái Orange gốc chỉ là 1/1 thôi nha bạn. Và ngoài ra thì trong cái phần pass này chúng ta sẽ nhận được thêm các phần thưởng khác liên quan đến các gói cầu thủ, liên quan đến cái điểm chuyển nhượng, liên quan đến cái con hàng là Marciano để em có thể mang đi làm full nâng cấp. Và có một điểm cực kỳ hay của cái pass này thì chính là thay vì anh em phải nạp như các phần pass khác liên quan đến cái pass của cái phần sự kiện Carnival hoặc là pass của cái phần sự kiện Neon, thì trong cái pass này anh em sẽ không phải nạp mà anh em sẽ chỉ cần dùng là 10.000 cái điểm gem để mở cái pass này. Do đó thì nếu như anh em có nhiều điểm gem, anh em cũng có thể dùng 10.000 cái điểm gem để mở và nhận các phần thưởng cho cái pass. Nói chung là cái phần này nó cũng đánh đổi. Thực ra cái pass này mình đánh giá là không quá ngon, các cầu thủ thì nó cũng tạm ổn thôi, nên là anh em cũng nên cân nhắc khi mà chúng ta dùng 10.000 điểm gem để mở. Anh em đừng tưởng là nhận được free thì ngon, tại vì là nói thật là tiền nào của đấy anh em ạ. Do đó thì anh em là có nhu cầu nạp cái phần Star Pass của cái phần sự kiện Carnival hoặc là của cái phần sự kiện Neon thì cũng có thể liên hệ gà để được hỗ trợ nạp. Còn cái pass của cái phần sự kiện La Liga này thì anh em hoàn toàn có thể dùng 10.000 cái điểm gem để mở. Và ngoài ra thì chúng ta sẽ cùng đến cái chat thứ hai liên quan đến cái phần là Follow La Liga. Tại cái phần này thì nói chung là không có gì cả. Tại phần này thì anh em có thể hiểu nôm na như cái phần là trung tâm bóng đá, khi mà chúng ta sẽ có từng trận đấu then chốt của từng tuần và anh em sẽ phải cày cuốc để nhận được thêm những cái điểm liên quan đến cái điểm là La Liga Point. Và ngoài ra thì khi mà anh em hoàn thành những cái phần trận đấu, chúng ta sẽ có thêm cái phần là milestone, tức là cái phần cột mốc. Ví dụ như là anh em hoàn thành 5 trận đấu thì anh em sẽ phải nhận được thêm là 400 cái điểm La Liga Point. Hoặc là khi mà anh em hoàn thành tổng cộng là được 9 trận đấu then chốt thì em sẽ nhận được thêm là 3 con hàng Marciano. Và ngoài ra khi mà anh em hoàn thành được là 13 trận đấu then chốt thì sẽ nhận được một thẻ cầu thủ từ 102 đến 105. Do đó thì em có thể thấy là mặc dù chúng ta đã hoàn thành hết cái phần milestone rồi, tổng cộng là 13 trận, thì chúng ta cũng chỉ nhận được là từ 102 đến 105 thôi. Và ngoài ra bên cạnh này có thêm cái phần là vote for your team, tức là anh em sẽ dự đoán là 3 câu lạc bộ nào sẽ xếp hạng 1, hạng 2, hạng 3 trong cái giải La Liga. Và khi mà kết thúc anh em mà đoán đúng ấy, chúng ta sẽ có thêm cái phần là vote reward ở bên cạnh này. Còn phần thưởng là gì thì cái phần này chúng ta vẫn đang là một dấu hỏi chấm, chưa biết được. Nhưng mà thôi anh em cứ vote bừa đi, biết đâu chúng ta sẽ nhận được thêm một vài phần thưởng thì cũng gọi là khá ok. Và ngoài ra thì trong cái phần là La Liga Hall of Fame, cái phần này thì anh em có thể hình dung như là trong cái phần đổi thưởng các cầu thủ là Timber Wick trong cái phần sự kiện là trung tâm bóng đá, tại vì là anh em sẽ dùng những cái điểm La Liga Point để đổi các thẻ cầu thủ. Tuy nhiên thì trong cái phần này chúng ta sẽ chỉ có các cầu thủ là 102 thôi. Cụ thể thì sẽ có các cầu thủ như là con hàng là Fernando Hierro này, chúng ta có thêm con hàng là con hàng Morientes trong tuần đầu tiên.
Và trong tuần thứ hai thì sẽ có các cầu thủ như con hàng Falkland, chúng ta có thêm cầu thủ là Xabi Alonso. Và trong tuần thứ ba thì sẽ có thêm các cầu thủ như con hàng Puyol này, chúng ta sẽ có thêm cầu thủ là Capdevila. Tuy nhiên thì ở tất cả các thủ này đều chỉ là một trong hai, do đó thì nói chung là cái phần sự kiện này thì mở ra để anh em cày cuốc chơi thôi, chứ còn nếu nói chung là về ngon thì mình thấy là không quá ngon nha bạn. Ok, và trên đây cũng là một vài thông tin về cái mã code được cung cấp trong cái buổi livestream của EA, cũng như là cách chơi, sơ qua cách chơi về cái phần sự kiện La Liga. Và anh em để ý là ngày mai chúng ta sẽ đi set cái phần sự kiện liên quan đến cái phần sự kiện là Carnival. Do đó thì anh em cố gắng đổi các điểm mảnh trong cái phần sự kiện này, cũng như là có thể hoàn thành hết tất cả những cái phần nhiệm vụ, để tránh trường hợp là khi mà kết thúc cái phần sự kiện này chúng ta sẽ không dùng được những cái điểm mảnh này nữa. Và ví dụ như là anh em đang săn đón một thẻ cầu thủ nào trong đây, anh em thiếu một chút thôi thì anh em cố gắng là anh em đổi luôn để có thể nhận được full các phần thưởng cao nhất trong cái phần sự kiện này. Và đặc biệt là chúng ta có thêm cái phần pass chính liên quan đến cái phần sự kiện này là pass của con hàng là Cunha. Do đó thì anh em nào có nhu cầu nạp cái pass này, hoặc là em nào có nhu cầu nạp thêm những cái điểm FC Point để có thể là mở thêm những thẻ cầu thủ để có thể là săn đón được quà tối đa trong cái phần sự kiện Carnival này, thì có thể liên hệ gà sớm để được hỗ trợ làm nhé. Ok, và tất nhiên là khi mà có thêm bất kỳ thông tin nào mới liên quan đến FC Mobile thì mình sẽ ra video hướng dẫn chi tiết cho anh em. Do đó thì anh em đừng quên để lại cho gà một like, một đăng ký nhé. Cảm ơn em. See you soon. Yeah.